Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh nhân mặn được làm từ bột nếp và bí đỏ, vừa ngon vừa đẹp. Vỏ bánh thì vô cùng mềm dẻo, để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn không bị cứng. Phần nhân thì giòn giòn thơm thơm, ăn rất là ngon, ăn ngon hơn cả bánh ít trân. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để chuẩn bị phần nhân, mình sẽ lấy 200g củ cải trắng sau khi gọt vỏ, rửa thật sạch, mình sẽ đi cắt sợi nhỏ. Trong khi cắt củ cải, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi, cho vào 1/2 muỗng cà phê muối. Mình sẽ cho củ cải vào, chần sơ qua khoảng 2 phút thì vớt ra và cho vào thau nước lạnh. Mình làm như vậy giảm bớt mùi hăng của củ cải, và củ cải sau khi làm xong ăn giòn rất là ngon. Và mình sẽ để củ cải trong nước cho nguội bớt. Bây giờ mình sẽ lấy 20g gừng gọt vỏ và đem đi cắt nhỏ. Mười gram hành tím mình cũng đem đi cắt và bằm nhỏ. Và đây là 15g nấm đông cô, sau khi rửa thật sạch, mình sẽ ngâm nước cho mềm và rửa lại một lần nữa, vắt thật là ráo nước, cũng đem đi cắt nhỏ. Để phần nhân ngon hơn, Hana sử dụng thêm 25g hẹ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích hẹ, mình có thể thay thế bằng hành lá. Đun nóng 1,5 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu nóng, cho hành tím vào phi thơm. Tiếp tục lần lượt cho vào 100g thịt heo băm, gừng cắt nhỏ, và nấm đông cô vào, đảo đều, nấu thêm 3 phút nữa. Sau 3 phút, mình sẽ cho phần hẹ hoặc hành lá vào, đảo đều. Phần nêm gia vị thì mình sẽ gồm có 2/3 muỗng cà phê dâu hao, 1 muỗng cà phê nước tương, 1/2 muỗng cà phê đường cát. Đảo đều lên, xào thêm khoảng 2 phút nữa thì tắt bếp và cho tiêu vào. Củ cải trắng sau khi ngâm nước thì đem đi vắt thật là ráo nước. Và cắt cho phần củ cải này ngắn lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cắt nhuyễn quá, ăn không ngon. Cho hết phần thịt xào lúc nãy vào tô củ cải, trộn đều và để qua một bên. Xong phần nhân, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Đây là bí đỏ, sau khi gọt vỏ thì Hana cân được là 200g. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ cắt lát mỏng.
Đừng cắt dày quá, vì nếu mình cắt dày hấp lâu, bí ra nước nhiều, làm phần bột của mình bị nhão. Cho bí lên nồi hấp ở lửa lớn, mình sẽ hấp khoảng 10 phút hoặc cho tới khi bí mềm thì mình tắt bếp. Trong khi bí còn nóng, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ nghiền cho bí mịn ra và sau đó đậy nắp lại để qua một bên. Phần bột nếp, Hana sử dụng 230g, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối trộn đều và để qua một bên. Trong một cái son nhỏ cho vào son 10g bột gạo, 2 muỗng canh dầu ăn và 100ml nước, khuấy cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Bắt hỗn hợp bột gạo lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sệt lại thì mình tắt bếp. Khi bột gạo vẫn còn nóng, mình sẽ cho hết phần bột này vào tô bột nếp và trộn đều lên. Bây giờ bột vẫn còn nóng ấm. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đeo bao tay vào và chà cho phần bột này thật là hòa quyện. Sau đó cho hết phần bí đỏ vào, nhồi thành một khối dẻo mịn. Nếu mà bột quá nhão thì cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm một ít bột nếp vào cũng không sao. Và đây là phần bột của Hana sau khi nhồi xong, tổng cộng là 230g bột nếp. Hana không có thêm. Phần bột này rất là mềm và dẻo, tùy theo độ hút nước và phần bí ra nước nhiều hay ít mà cô bác, anh chị và các bạn điều chỉnh lượng bột nếp. Mình đừng có thêm bột gạo, vì thêm bột gạo bánh cứng ăn không ngon. Sau đó vo tròn khối bột lại, để khoảng 15 phút cho bột nở. Để tạo hình bánh, Hana sử dụng miếng lưới xốp bọc trái cây. Miếng lưới này rất là dễ tìm ở ngoài chợ. Và thoa dầu ăn lên lưới để chống dính cho bột. Khi tạo hình bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa dầu ăn lên tay. Mình làm như vậy thì phần bánh sau khi hấp xong rất là bóng và đẹp. Công thức này Hana làm được 15 cái bánh. Phần bột thì chia 35g trên một viên. Mình sẽ dùng tay vừa đè vừa ấn dẹp miếng bột theo vòng tròn. Tránh giữa bột thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đừng làm mỏng quá, vì mỏng quá khi mình bột nhân dễ bị xay. Và mình sẽ múc đầy một muỗng canh nhân cho vào. Sau khi bọc kín phần nhân lại, mình sẽ đặt phần bột bánh lên trên miếng phơm và cuốn tròn lại. Xoay ngược hai đầu bột để tạo hình bánh. Và đây là viên bột Hana vừa làm xong, có vẻ ngoài rất là đẹp. Mình sẽ làm lần lượt như vậy cho tới hết.
Sau đó đặt phần bột bánh lên trên lá chuối hoặc là miếng giấy nến. Xếp bánh lên sửng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ chừa khoảng cách để bột nở không dính vào nhau. Mình sẽ hấp ở lửa vừa khoảng 12 phút. Trong 12 phút, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra 1-2 lần, giúp cho mặt bánh không bị biến dạng. Và sau 12 phút, mình sẽ tắt bếp và lấy bánh ra. Đây là phần bánh của Hana vừa làm xong, màu sắc rất là đẹp, vẫn giữ nguyên hình dạng. Mình sẽ tiếp tục hấp cho hết phần bột còn lại. Bánh cô bác, anh chị và các bạn nhớ để nguội bớt thì phần bột xếp lại rất là ngon. Vì khi hấp xong bánh nóng thì phần bột hơi bị mềm. Đây là phần bánh của Hana sau khi để nguội bớt. Phần bột rất là dẻo và mềm, màu bí thì rất là đẹp. Phần nhân củ cải thì vừa giòn vừa ngọt, không bị hăng, không bị đắng, ăn rất là thơm và ngon. Hana cảm thấy ăn bánh này không ngán giống như bánh ít trân. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn không hết, mình xếp bánh vào hộp đậy kín lại cho vào tủ lạnh, hôm sau lấy ra dùng, vẫn rất là mềm, không bị cứng. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.